Ok, em xin chào tất cả anh chị nhé. Hôm nay em sẽ hướng dẫn anh chị tỉa con cặp thiên nga trên củ cải trắng, tỉa theo cách đơn giản ạ. Để dọc đây em sẽ chia đôi này ra. Đấy. Tiếp theo bên này em thế dọn lại nhé. Xong em sẽ móc đầu này cho nó nhọn đầu đi, em xác định. Đấy. Em xác định lần đầu là đuôi nó. Ok, bên này em thế em làm tương tự. Đây, em xác định nga nó sẽ như này. Tiếp theo em sẽ đánh dấu phần đầu của nó. Em sẽ vẽ phác qua cho anh chị dễ hình dung nhé. Anh chị nào ấy thì chụp ảnh lại nhé, xong rồi mình vẽ xong mình làm được. Không dễ đâu, nó không dễ đơn giản. Em làm em chỉ cho những ai chưa biết thôi đấy. Còn những người anh chị nào cabin mà biết trước rồi thì góp ý em nhé. Em thì cũng đầu tiên anh chị ghi này ra nhé. Tiếp theo anh chị động góc này, góc rồi đưa lên tạo cho nó cái mũi nhé. Này 4 này, 4 cho nó cong một tí. Rồi tiếp theo anh chị lại vòng tách vào này ra để nó phân biệt này, đầu với cánh. Đây. Xong nếu là như này rồi thì bắt đầu anh chị bo. Đây. Bo này ra cái đó. Tiếp theo bên này. Đấy. Anh chị tách lần vỏ này ra nhé, tách lần ruột ở sau ra. Đây anh chị nhìn nhé, em đi rất mỏng ạ. Đấy là này anh chị đưa ra xuống. Rồi tiếp đạo bên này mình làm tương tự. Chị nhìn rõ không? Rồi tiếp theo em sẽ đi đường cánh thứ nhất. Đây em chéo xuống này. Đây đây bo lại này, tách lại cái thứ nhất ra. Đây. Em đi tiếp theo đường cánh thứ hai. Như thế em tiếp tục đi đến đường cánh cuối cùng. Đây. Sau em sẽ đi lại lần đầu này. Đấy, 4 anh chị em bo lại một chút. Đây là em thế. Tiếp theo em sẽ làm cánh thứ hai. Đây, anh chị ái nhé. Đây này, đánh đúc liệt lên cho nó cân, đầu nó sẽ làm này, không xong nhé. Em sẽ đi này.
Này chị như này, bo này kéo làm sao đây, đấy bên này thế. Nào bên này em vẽ thôi, nào ai anh chị nào quen thì mình vẽ này. Thế là bài cứ tầm 1 phút một con là ok. Đấy. Rồi. Khi mà em đã làm như này rồi thì em sẽ bỏ lại phần chữ ở đây. Đây, con này thế. Sau khi anh chị đã chuẩn bị được như này rồi, làm như này rồi thì em sẽ nói con mắt nhé. Em sẽ dùng cái này. Đấy, anh chị dùng cái tăm nhọn đi. Đấy, cố định là cái mắt cho này. Tiếp theo em sẽ dùng một lỗ ớt này nữa. Em sẽ nhắm mắt cho nó. Này thì chỉ phù hợp là làm đám cưới thì tổng cần nhanh ấy, tầm 100 con 200 con làm đơn giản thôi. Đây, mắt vào này. Đây, 2 cái mắt đấy. Xong thì em sẽ vào đấy màu đỏ. Em sẽ làm là cái màu cho nó nổi lên. Đấy. Chị quét lên đây. Chọn đỡ bị thô. Đây.